khi mọi thứ quanh bạn bắt đầu sụp đổ, có thể bạn nghĩ mình đang đánh mất tất cả. Nhưng thật ra, linh hồn bạn đang thức tỉnh. Mọi mệt mỏi, mọi đổ vỡ chỉ là cách vũ trụ mới bạn buông bỏ điều cũ, để ánh sáng mới có thể len vào từng hơi thở, từng tế bào và đánh thức phần thần thánh vẫn ngủ yên bên trong bạn. Hãy nhắm mắt lại, hít sâu và cảm nhận linh hồn bạn đang được tái sinh ngay lúc này. 1. Khi sụp đổ đến, đôi khi vũ trụ phải làm tan rã mọi thứ. Những mối quan hệ bạn từng nắm chặt, những giấc mơ tưởng tượng sẽ tồn tại mãi, chỉ để bạn nhận ra rằng không gì thật sự mất đi. Mỗi đổ vỡ không đến để trừng phạt, mà để mở ra một cánh cửa mới, nơi linh hồn bạn có thể thức tỉnh. Trong khoảnh khắc mọi thứ rơi vào im lặng, bạn bắt đầu nghe thấy tiếng nói thật sự của mình. Một âm thanh rất nhỏ nhưng chứa cả vũ trụ bên trong. 2. Buông bỏ. Buông bỏ không phải là yếu đuối. Buông bỏ là khi bạn đủ mạnh mẽ để tin rằng dù không còn điều gì để bầu víu, bạn vẫn được nâng đỡ bởi năng lượng của vũ trụ. Hãy hít sâu và thở ra thật chậm. Cảm nhận từng nỗi sợ đang tan đi như làn khói. Mỗi lần bạn buông, bạn đang trở về gần hơn với bản thể thuần khiết của chính mình. Vũ trụ không bao giờ lấy đi điều gì, chỉ thấy thế nó bằng một phiên bản rực sáng hơn của bạn. 3. Tái sinh. Trong bóng tối, hạt mầm vỡ ra để chồi non có thể trỗi dậy. Linh hồn bạn cũng như thế. Khi bạn ngừng chống lại, ánh sáng bắt đầu len vào từng vết nứt trong tim, chữa lành và đánh thức năng lượng tái sinh. Bạn không còn là người cũ, bạn đang được tái tạo. Mỗi tổn thương xưa kia giờ trở thành ánh sáng, soi đường cho những ai đang lạc lối như bạn đã từng. Muốn trở về ánh sáng. Bây giờ, hãy tưởng tượng có một luồng ánh sáng trắng, vàng đang tỏa ra từ tim bạn, nhẹ nhàng, ấm áp, lan rộng khắp không gian. Bạn chính là ánh sáng đó. Không cần tìm kiếm thêm điều gì ngoài kia. Tất cả đã luôn ở trong bạn. Sự bình an, tình yêu và trí tuệ của linh hồn. Hãy mỉm cười, vì sau tất cả những gì đã sụp đổ, bạn đã thức tỉnh. Và từ hôm nay, bạn sống như một linh hồn mới, nhẹ hơn, sáng hơn và tự do hơn bao giờ hết. Khi linh hồn mệt mỏi, dấu hiệu bạn đang bước qua cánh cổng thức tỉnh. Có bao giờ bạn cảm thấy, dù có cố gắng thế nào, cuộc sống vẫn trống rỗng? Bạn cười, nhưng sâu bên trong lại mệt mỏi đến mức chỉ muốn biến mất một thời gian. Đừng sợ, bạn không hỏng đâu. Linh hồn bạn đang mệt vì nó đang thức tỉnh. Khi linh hồn bắt đầu thức, thế giới cứ bắt đầu sụp. Những gì từng khiến bạn hạnh phúc bỗng vô nghĩa. Những người từng gắn bó bỗng xa cách. Nhưng chính lúc đó, bạn đang bước qua cánh cổng của ánh sáng. Mệt mỏi không phải là yếu đuối, mà là dấu hiệu linh hồn đang thấy ra. Linh hồn mệt không vì bạn sai, mà vì bạn đã sống quá lâu, không đúng với bản thể thật của mình. Bạn mệt vì bạn đã gồng để làm vừa lòng người khác. Bạn mệt vì bạn cứ cố nắm giữ những điều đã hết duyên. Bạn mệt vì bạn đã quên mất linh hồn mình đến đây để làm gì. Nhưng hãy biết rằng, khi bạn bắt đầu thấy mệt là khi linh hồn bạn bắt đầu muốn thức, giống như một con bướm trong kén, phải tan vỡ lớp vỏ cũ mới có thể bay. Khi vũ trụ khiến mọi thứ xung quanh bạn sụp đổ, nhiều người gọi đó là vận xui, khủng hoảng, mất mát. Nhưng thật ra, đó là vũ trụ đang giúp bạn gỡ bỏ những thứ không còn thuộc về tần số cũ. Khi linh hồn bạn nâng rung động, mọi thứ không cùng tần số sẽ rời đi. Những mối quan hệ cũ, những công việc không còn ý nghĩa, những niềm tin bạn từng cho là đúng, và bạn cảm thấy trống rỗng. Nhưng trong sự trống rỗng đó, ánh sáng bắt đầu len vào. Linh hồn khủng hoảng khi không còn phù hợp với những điều cũ, nhưng chưa biết đi đâu. Bạn thấy mình như lạc giữa hai thế giới. Thế giới cũ không còn khiến bạn thấy sống, nhưng thế giới mới chưa hiện ra. Đó là khoảng không gian trung gian, nơi vũ trụ tái lập năng lượng bạn. Nó giống như khi hạt giống nằm trong đất, tối tăm, cô đơn, không thấy ánh sáng. Nhưng chính lúc đó rẻ đang mọc. Linh hồn bạn cũng vậy. Khi bạn không còn gì để bầu víu, bạn mới thật sự quay về với chính mình. Và đó chính là bước đầu tiên của sự thức tỉnh. Dấu hiệu linh hồn bạn đang thức tỉnh. 1. Bạn không còn hứng thú với những điều cũ, những cuộc nói chuyện vô nghĩa, những mối quan hệ chỉ để lập khoảng trống. 2. Bạn nhạy cảm hơn với năng lượng, dễ cảm nhận tâm trạng người khác, dễ khóc, dễ rung động trước điều nhỏ bé.
3. Bạn bắt đầu quan tâm đến ý nghĩa sâu hơn của cuộc sống. Tại sao tôi ở đây? Tôi là ai? Linh hồn là gì? 4. Bạn cảm thấy cô đơn giữa đám đông vì linh hồn bạn đang tách sóng khỏi tần số cũ. 5. Bạn bắt đầu được dẫn dắt qua những con số trùng lập giấc mơ hoặc những video như thế này. Đó không phải là ngẫu nhiên, đó là vũ trụ đang nói chuyện với bạn. Hãy nghĩ một chút, cho linh hồn bạn thở. Khi linh hồn mệt, đừng cố gọng thêm nữa. Hãy cho phép mình được nghỉ, tắt mọi âm thanh ngoài kia, ngồi yên, hít thở và thì thầm. Tôi cho phép linh hồn tôi được nghỉ ngơi, tôi cho phép mình trở lại với ánh sáng. Khi bạn bắt đầu lắng nghe, bạn sẽ nghe thấy tiếng nói nhỏ trong tim. Con không cô đơn, con chỉ đang trở về nhà. Ánh sáng luôn đi cùng bạn, không linh hồn nào thực sự lạc lối. Chỉ là có những lúc bạn đi quá xa để học cách trở về. Và hãy tin rằng, ngay cả trong đêm tối nhất, vũ trụ vẫn đặt bên bạn những ánh đèn nhỏ. Một người bạn tốt, một cuốn sách, một video như thế này, chúng xuất hiện đúng lúc vì bạn đã sẵn sàng. Đừng chống lại cảm giác mệt mỏi, hãy để nó dạy bạn một điều. Bạn không phải là thân xác này, bạn là linh hồn đang học cách nhớ lại chính mình. Khi bạn trở lại, mọi thứ trở nên mới. Rồi một ngày, khi bạn đủ yên lặng, bạn sẽ nhận ra không có gì sai đang xảy ra, mọi thứ đều hoàn hảo, đúng như linh hồn bạn đã sắp đặt. Mỗi giọt nước mắt là một lời cầu nguyện, mỗi lần đổ vỡ là một cánh cổng, và mọi hơi thở là bằng chứng rằng bạn vẫn đang đi đúng hướng. Khi linh hồn mệt, đừng sợ, hãy biết rằng ánh sáng đang rất gần. Nếu bạn đang nghe đến đây, tôi muốn bạn biết một điều, bạn đang được dẫn dắt, linh hồn bạn không hề yếu, nó chỉ đang thấy ra để chuẩn bị bay cao hơn. Comment, tôi đang trở về, hoặc tôi đang tái sinh, để vũ trụ biết bạn đã sẵn sàng cho giai đoạn tiếp theo. Vì biết đâu, chỉ một câu nói của bạn có thể đánh thức cả một linh hồn. Buông bỏ để tái sinh. Khi linh hồn học cách rời khỏi những điều cũ, có bao giờ bạn cảm thấy dù bạn cố níu, mọi thứ vẫn rời khỏi tay mình? Người bạn yêu quay lưng. Công việc từng gắn bó bỗng không còn ý nghĩa. Mọi thứ sụp đổ như thể vũ trụ đang chống lại bạn. Nhưng sự thật là vũ trụ không lấy đi thứ gì thuộc về bạn. Nó chỉ lấy đi những thứ bạn ngộ là của mình, để trả lại cho bạn chính bản thể thật của linh hồn. Và chỉ khi bạn dám buông, bạn mới có thể tái sinh. Khi vũ trụ ép bạn phải buông, khi linh hồn đã hoàn tất một chu kỳ, vũ trụ sẽ bắt đầu rung chuyển mọi thứ quanh bạn. Những thứ không còn cùng tần số sẽ tự rời đi, nhưng bạn thì chống lại. Bạn cố níu, bạn khóc, bạn sợ mất. Thế nhưng càng bám, bạn càng đau. Vì linh hồn không thể bay khi còn nắm chặt quá khứ. Vũ trụ không phạt bạn. Nó chỉ dạy bạn rằng không có gì mất đi, chỉ có điều chưa được hiểu trọn vẹn. Mỗi mất mát là một sự chuyển hóa, mỗi đổ vỡ là một cánh cổng. Sự khủng hoảng của người sắp tái sinh. Khi bạn buông giận, sẽ có khoảng trống. Một sự cô độc lạnh lẽo len vào. Bạn không còn thuộc về thế giới cũ, nhưng thế giới mới chưa hiện ra. Đó là vùng trung gian của tái sinh, giống như hạt giống nứt ra trong bóng tối. Nó không thấy ánh sáng, nó chỉ biết rằng mình đang tan rã. Nhưng trong chính sự tan rã ấy, cuộc sống mới đang được khởi sinh. Hãy tin, nếu vũ trụ đang lấy đi điều gì đó, là vì nó đang chuẩn bị trao cho bạn một cấp độ linh hồn cao hơn. Buông bỏ không phải là thua cuộc. Bạn từng nghĩ buông bỏ là yếu đuối, là thua, là chấp nhận thất bại. Nhưng không, buông bỏ là sức mạnh của người thức tỉnh. Bởi chỉ những linh hồn đủ nhận ra sự thật mới dám rời khỏi cái không còn phục vụ mình. Khi bạn buông, bạn không mất đi năng lượng, bạn chỉ đợi tần số. Giống như con rắn lột da, không phải vì nó ghét lớp da cũ, mà vì nó biết nếu không lột, nó sẽ không thể lớn thêm. Và bạn cũng vậy, linh hồn bạn đang lột da. Hãy để nỗi đau làm điều nó cần làm, rửa sạch bạn khỏi những điều không còn thật. Khi bạn dám buông, ánh sáng trở lại. Một ngày nào đó, bạn thức dậy và nhận ra bạn không còn cần câu trả lời nữa. Bạn không cần biết tại sao họ bỏ đi. Bởi linh hồn bạn đã hiểu rằng mỗi linh hồn chỉ đi cùng bạn đến khi nhiệm vụ của họ hoàn tất. Không ai đến với bạn ngẫu nhiên và không ai rời đi sai lúc. Mọi người chỉ là tấm gương, phản chiếu một phần của bạn mà bạn cần học. Khi bài học kết thúc, vũ trụ khe khép lại cánh cửa.
không để trừng phạt mà để mỗi bạn bước sang chương mới. Và khi bạn mỉm cười giữa sự mất mát, đó là lúc bạn đã thức tỉnh thật sự. Linh hồn tái sinh, ngọn lửa mới được thắp lên. Sau mỗi lần buông bỏ, linh hồn bạn sáng hơn một chút, nhẹ hơn, tự do hơn, và rồi bạn nhận ra bạn không cần nắm giữ gì cả, vì bạn là nguồn sáng. Khi bạn trở thành ánh sáng, bạn không cần sợ bóng tối nữa. Khi bạn là năng lượng của tình yêu, bạn không cần tìm kiếm tình yêu từ bên ngoài. Vũ trụ luôn vận hành theo nguyên tắc. Cái gì thuộc về bạn sẽ tìm cách trở lại với bạn khi bạn không còn cần nắm giữ nó nữa. Và đó chính là tự do thật sự. Tái sinh không phải là trở thành người khác, mà là nhớ lại bạn vốn đã là ai. Sự thức tỉnh thật sự khi không còn gì để mất, khi bạn buông tất cả, danh, vọng, mối quan hệ, niềm tin. Bạn tưởng mình trống rỗng, nhưng thật ra bạn vừa chạm vào bản thể thuần khiết nhất. Không còn sợ hãi, không còn cố gắng kiểm soát, bạn chỉ đơn giản là. Và khi bạn là, bạn chạm vào trạng thái cao nhất của linh hồn, thức tỉnh. Nơi đó, bạn không cần hỏi tôi là ai nữa, bởi bạn trở thành chính câu trả lời. Bạn không còn tìm kiếm ánh sáng, bởi bạn là ánh sáng. Hít sâu một hơi và cảm nhận mỗi đổ vỡ, mỗi mất mát chưa từng là ngẫu nhiên. Tất cả chỉ là những lớp vỏ mà linh hồn bạn cần tan ra để ánh sáng thật sự có thể chiếu qua. Bạn không hòng đâu, bạn chỉ đang nhớ lại mình là ai, là ánh sáng, là tình yêu, là linh hồn đang tái sinh giữa vô tận vũ trụ này. Nếu bạn cảm thấy điều này chạm vào tim mình, hãy thì thầm cùng tôi đang trở về. Và biết rằng, ngay khoảnh khắc này, vũ trụ đang mỉm cười vì một linh hồn vừa thức tỉnh. Hãy chia sẻ video này để ánh sáng trong bạn lan tỏa đến những linh hồn đang đi trong đêm tối của chính họ. Vì khi bạn thắp sáng một linh hồn khác, bạn cũng đang làm sáng hơn chính con đường của mình. Hãy đăng ký kênh để tiếp tục hành trình thức tỉnh cùng chúng tôi, vì mọi video là một cánh cửa mở ra ánh sáng bên trong bạn.